Nếu cần, bạn hãy xem phụ đề song ngữ bên dưới mô tả. Nhớ chủ động nói lặp lại to rõ nhé. Bắt đầu thôi. Thiên đường. Heaven. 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 Địa ngục. Hell. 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 Sự tái sinh. Reincarnation. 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 Các cõi. Realms. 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 Chúng sinh. Beings. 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 Cái chết. Death. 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 Đức Phật. Buddha. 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 Tái sinh. Reborn. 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 Tử cung của mẹ. Mother's womb. Mother's womb. Mother's womb. Phôi thai. Embryo. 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 Sự tái sinh tự nhiên. Spontaneous rebirth. Spontaneous rebirth. Spontaneous rebirth. Các đấng trên trời. Celestial beings. Celestial beings. Celestial beings. Bán thần. Demi-Gods. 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 Con người. Humans. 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 Động vật. Animals. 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 Ma đói. Hungry ghosts. Hungry ghosts. Hungry ghosts. Nghèo. Poverty. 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 Sự giàu có. Wealth. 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 Đạo đức. Morality. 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 Đau khổ. Suffering. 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 Phước lành. Blessings. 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 Xung đột. Conflict. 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 Trầm cảm. Depression.
depression, depression, bị dày vò, tormented, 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 hình phạt, punishments, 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 vô tận, endless, endless, endless,